Xin kính chào quý vị. Việt Thảo hiện đang đứng tại trung tâm của Úc Châu. Phía sau lưng là hòn đá Uluru, tiếng gọi của thổ dân và người Úc Châu gọi là Ayers Rock. Đây là một cục đá, giống như cục đá như thế này, chứ không phải là cái núi. Nhưng mà nó lớn hơn cục đá này nhiều. Chiều dài tới 3,6 cây. Bề ngang của cục đá này là 2 cây số và chu vi của nó là 9,4 cây, tương đương khoảng 5 mai. Chiều cao của cục đá là 318 mét, nhưng không thấm gì so với chiều sâu ấn vào lòng đất khoảng 7 mai. Đây là một trong những danh lam thắng cảnh nổi tiếng của Úc Châu, cũng là biểu tượng của Úc Châu và cũng là biểu tượng của quyền lực thần bí của thổ dân tại Úc Châu này. Cách đây 500 triệu năm về trước, các khoa học gia cho rằng đây là đáy biển. Và dần theo thời gian, mực nước của quả địa cầu cạn dần, lúc đó thì cái cục đá Uluru này mới hiện ra. Nhưng mà người thổ dân ở đây họ hoàn toàn bác bỏ luận cứ của các khoa học gia. Họ cho rằng cái cục đá này đã có từ xưa rồi. Đây là tổ tiên của họ. Vì vết tích của các anh hùng tổ tiên của người thổ dân hiện còn đầy đủ ở nơi đây. Họ cho rằng ở trong lòng của cục đá Uluru này có một nơi gọi là Chukupa, là cái nơi có những cái quyền lực, quyền bí đã tạo ra cái đất nước và con người thổ dân. Và chính Chukupa đã dạy cho họ những cái phong tục, tập quán, văn hóa và đời sống gần gũi với thiên nhiên. Bởi vậy cho nên chúng ta thấy thổ dân thường hay ngủ ở gốc cây hay là tự săn bắn, họ rất gần gũi với thiên nhiên. Cục đá này không giống như những cục đá bình thường. Nó có chứa rất nhiều chất sắt. Cho nên ở bên ngoài chúng ta thấy nhìn màu đỏ của sự rỉ sét giống như một cái chiếc tàu sắt mà bị rỉ sét vậy. Chính vì cục đá này có chứa nhiều chất sắt cho nên nó hấp thụ cũng như tỏa nhiệt rất mau. Do đó nó có thể thay đổi màu sắc theo thời tiết cũng như nhiệt độ, từ màu xanh qua màu đỏ, thậm chí cả màu tím. Và đặc biệt nhất là vào ngày 1 tháng 6 của năm 2004, cục đá Uluru đã đổi từ màu đỏ sang màu tím thẫm. Ở đây chúng ta thấy có rất nhiều cái vết tích của thổ dân để lại bằng những cái hình vẽ trên vách tường. Hết lớp này chồng lên lớp khác, cho thấy rằng những hình vẽ này đã trải qua nhiều thế hệ khác nhau của thổ dân ở tại nơi đây. Đây là căn nhà ở của họ, chứ không phải là một nơi chỉ trú mưa hay là nơi để mà đến chơi vui. Có một điều là khi du khách đến thăm viếng nơi này không thể bước qua khỏi hàng rào này. Nếu đặt chân vào bên trong thì sẽ bị phạt lên đến 10.000 đô tiền Úc, tương đương với khoảng 7.600 đô tiền Hoa Kỳ. Lý do là để bảo vệ cái hình ảnh cũng như những di tích còn sót lại của thổ dân không bị mai một hay bị tàn phá đi bởi vết chân của những du khách khi đến thăm viếng nơi này. Thường thì cái chỗ hòn đá Uluru này đóng cửa không cho leo trước 3 tiếng và sau 3 tiếng nếu có mưa gió, hoặc là gió thổi trên 25 knot một giờ. Và rất là may mắn ngày hôm nay gió thổi dưới 25 knot một giờ. Có một điều khi leo lên cái hòn đá Uluru này rất là cẩn thận, vì hàng năm có rất nhiều người chết. Vì cái vách của hòn đá đó nó gần như đứng thẳng 90 độ. Họ lên cao, họ trợt tay, họ té chết cũng có. Có người lên cao quá nhìn xuống đứng tim sợ quá chết cũng có. Cho nên rất là cẩn thận. Việt Thảo thì lớn tuổi rồi, leo chắc không nổi, nhưng mà vì làm tài liệu phải leo thôi. Ok, chúc may mắn đi. God bless me, ok. Sao? Mới chưa được 1/3 đường mà. Bây giờ lên nữa hay muốn xuống? Lên nữa hay xuống? Không có đáng à, nhưng mà tôi nói anh trước đó. Khi đi lên á, mình cảm thấy mình không lên nổi thì mình ngồi lại, mình đi xuống. Nếu cảm thấy xuống không được, ngồi lại tại chỗ, đừng cố gắng xuống, để cho người lên cứu. Nếu mà lỡ nón bay hay bóp rớt bỏ, đừng dõi theo, cái đó rất nguy hiểm. Ok, giờ đặc biệt là phải chuẩn bị tinh thần là có đủ 2 tiếng đồng hồ trên núi này. Nếu không đủ thì đừng lên. Nên uống nước, chuẩn bị nước mang theo. Đừng ăn quá no. Đừng ăn quá no lại không được. Ok, bây giờ can we go? You can go now. Ok, dạ nhẹ hiểu vậy, mạnh coi. Can we go now? Ok, let's
Xa quá. Xa quá. Trên là dưới thì bụng. Bên lưng. Bây giờ xuống, em xuống. Nha. Thôi để tôi làm xuống. Rồi, chia tay đi. Tôi đi tiếp. Ok. Lâm mình đi Lâm. Lâm ơi, chờ Lâm nè. Đường rất nguy hiểm. Đi go. Đi go. Alright. That's cool, baby. Let's go. I love you. Alright. Đuổi. Đuổi rồi. 2 giò hết đi nổi rồi, từ từ. Là vì cái documentary. Nếu phần tài liệu này mà Việt Thảo leo không tới đỉnh của cái hòn đá Uluru thì điều đó không hay đâu. Hãy đăng lên. Hy vọng rằng Việt Thảo sẽ đến được đỉnh của ngọn. Núi không có cao, núi không có cao, núi không có cao, chỉ có cái giò ta là thấp. Núi không có thấp, chỉ có giò ta là lùn. Núi không có leo núi lỗ tai không có lùn bùn. Tại mình khùng mình leo núi. Alright. Đuôi dài nó bị xúc dây rồi, nhưng mà chưa xúc hẳn, không sao, nó hơi lỏng thôi, nhưng mà it's okay. Go almost to the top, 98% ready. Let's go. Okay. All right, we make it. Đây là cái cảm giác của một kẻ chiến thắng mà chỉ có khi đặt chân lên đỉnh của hòn đá Uluru mới thấy được mà thôi. Chiến thắng thiên nhiên, chiến thắng cái mệt mỏi của thân xác bằng ý chí của mình. Sau hơn 1 tiếng đồng hồ leo, hơn 10 lần nghỉ mệt và uống một ít nước thôi chứ không dám uống nhiều, thì Việt Thảo đã đạt được cái độ cao nhất của cái hòn đá này. Đây là hòn đá to nhất, lớn nhất thế giới và cao nhất thế giới, và là nơi thờ phượng tôn nghiêm nhất của thổ dân mà hôm nay Việt Thảo có dịp đặt chân đến. Khi đến với HOÄC ở tại Úc Châu, hãy leo cho bằng được cái hòn đá tại trung tâm điểm của Úc Châu này. Mệt quá hả? Where can I go? I don't know. Where do we go? All right, come on. All right, this way. I don't know. All right. Hey, come and come. I could pay. All right, I come back. I come back. Woo, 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 woo. Hai cái giò. Thank you. Bây giờ hai cái giò không còn cảm giác nữa. Nó đã mỏi. Xuống cái đó. Bây giờ nó gần như mất rồi. Mất cảm giác hết cái chừng 70%. Cái giai đoạn chót đi. Nhưng mà khi mình nhúng vào nó mệt lắm. So tired. But finally we did it. No, anh Vượng là cái người ở tại Alice Spring, và anh đã lo xe cộ cũng như là giúp cho đoàn di chuyển đến thăm cái hòn đá leo núi xuống rồi quên tên Uluru. Nhưng mà khi nửa đường thì anh Thuần và anh Vượng không lên được, phải trở về. Thì nửa chừng á là anh đã bị té. Đây nè.
Đó, đây là cái vết thương mới anh Thuần mới chở đi băng về. Đây vết thương coi nè. Di tinh này đó. Cho coi. Da thì không thấy. Đây, coi quần rách nè. Khoan đầu tiên cái quần rách nè. Nè, quần rách nè. Bên đây con. Có luôn. Đây nè. Đầu có bị đập hay gì không? Không. Em chiều cái da này không thôi là lăn xuống luôn á. Sao hồi nãy anh thấy anh Dượng té anh sao? Em thấy anh bắt đầu á, hai đứa mới đi vừa anh hết cái dây xích đó là nó không còn cái chỗ mà lấy dây để mình bám theo nữa. Thì hai đứa mới đi từ từ em thì ngồi lại để anh đi trước. Thì em mà vừa đó anh vừa bước đi xuống ấy là cái trớn nó đi luôn anh. Cái trớn anh đi là anh chạy nó không thể nào mình ngừng được nữa mà nguy hiểm quá. Cái trớn cho mình càng chạy dốc xuống. Ngồi xuống được sao? Không ngồi được nữa, cái tốc độ nó chạy xuống quá lẹ đi. Dốc xuống rồi nó thấy cái lõm đó là phải bắt buộc phải lăn, nếu không là anh té anh lăn dưới này luôn, lăn em thấy mất hồn luôn mà không có làm gì được hết. Sorry anh Dượng. Đó, quý vị thấy là một cái tai nạn xảy ra thôi, đâu ai muốn. Là một cái thời sự, một cái tài liệu rất là gian khổ, có khi đổ cả máu và hy sinh, nói chung rất là nguy hiểm. Nhưng mà khi coi tài liệu thì cái thời gian nó rất ngắn, nhiều khi một cái scene thoáng ra qua trong vòng có mấy giây hay là đôi 3 phút, nhưng mà chúng tôi phải bỏ ra cả 1 ngày trời 2 ngày trời để thực hiện được. Nói đây không phải để có một cái ý gì, nhưng mà để cho khán thính giả thông cảm. Nếu cái phần tài liệu, bất cứ tài liệu nào mà cảm thấy không có được vừa ý là tại vì anh em chúng tôi không có thể thực hiện, cái khả năng chỉ tới đó thôi. Như vừa rồi có cái gắn là khắc phục leo cho tới ngọn núi, ngọn của hòn đá Uluru. Thì anh em leo không nổi phải xuống, mà ngay cả xuống còn bị té. Đây là cái bằng chứng nhiên là anh Vượng, người tại đây mà còn té đó. Trời ơi trời. Trời ơi, con ruồi chưa? Gì? Đó, ruồi rất là nhiều. Nói út châu ruồi nó buông lên như thế này nè, mà bới thời vô miệng anh Thần nó anh nói luôn kìa. Rồi kìa. Con nữa nằm cái miệng kia. Nó bu, anh cần nói nó bu miệng nữa. Rồi. Sau một ngày thám hiểm cái hòn đá Uluru thì Việt Thảo mới biết rằng đây không phải chỉ là hòn đá lớn nhất thế giới bình thường như Việt Thảo nghĩ trước đây, mà cái hòn đá này nó mang cả linh hồn của một dân tộc người thổ dân tại Úc Châu này. Có rất nhiều câu chuyện huyền thoại gắn liền với hòn đá này mà liên quan đến tổ tiên của người thổ dân. Ngay chỗ đó, ở trên vách đá nó có hình của một con kỳ đà. Thì câu chuyện huyền thoại kể rằng cái con kỳ đà tên là Jati. Nó dùng cái boomerang là cái cây cong cong của người thổ dân dùng để săn bắn, liệng vào trong vách đá. Thì cái cây boomerang này nó dính vô trong vách đá thì con kỳ đà mới dùng cái móng vuốt của nó lấy cái boomerang ra. Thì nó mỗi lần lấy gì nó tạo một cái lỗ hổng ở trên vách đá. Có một lần nó liệng quá sâu quá mạnh thì cái boomerang gắn chặt vào vách đá cứng đến độ nó dùng cái móng vuốt của nó lấy ra lấy không được, nó dính liền trên vách đá đó và nó chết. Và cái hình ảnh nó còn đến ngày hôm nay. Thì đúng ra phải đến đó chụp hình gần hơn, nhưng mà người thổ dân cho rằng đó là cái linh hồn của tổ tiên họ. Họ không muốn mình chụp hình ở khu vực đó, sợ mang cái linh hồn của tổ tiên họ rời khỏi cái khu vực núi này. Có rất nhiều câu chuyện huyền thoại gắn chặt với hòn đá cũng như tổ tiên của thổ dân tại Úc Châu. Nhưng mà rất tiếc là thời giờ không cho phép, không có nhiều thời giờ nữa. Ngày mai này Việt Thảo phải lên Darwin, ở một nơi mà rất nổi tiếng về nghề farm của người Việt Nam, cái sự thành công của người Việt Nam. Nhưng mà có một cái nghề khởi đầu khi người Việt Nam đến tại Darwin và thành công cho đến ngày hôm nay, rất là thành công và cũng rất là nguy CD Cam cách Darwin 200 cây số và là một cái bãi để người Việt Nam đi bắt cua, có thể chuyển cua từ bên ngoài vào đất liền. Hiện giờ thì con nước đang ròng sát và khoảng 2 tiếng rưỡi nữa khi nước lớn thì có tàu sẽ vào để chở anh em ra ngoài kia để bắt cua. Bây giờ là 8 giờ 34 phút, nước đã lên đủ để cho tàu vào cập bến. Và từ xa là tàu của anh Tùng, vợ chồng anh Tùng bắt cua tại Darwin đang vào để đón đoàn.
Hiện giờ thì tàu đang chạy ở trong lòng rạch nối liền giữa con sông bên kia và qua phía con sông mà chỗ cái trại của anh Tùng, cái trại bắt cua của anh Tùng. Thì lòng rạch tuy rằng rất nhỏ nhưng mà nó sâu 4-5 thước. Ở đây cũng cua, có rất nhiều cua. Hai bên lòng rạch là những cái cây bần mọc ve ra. Thì lâu lâu phải cắt bỏ đi, nếu không thì nhánh bần ve ra tàu chạy không được. Thấy là lòng rạch rất hiền hòa, có nhiều cua nhưng thực sự là cá sấu rất là nhiều và rất là nguy hiểm. Đây là trại cua của anh Quỳnh Nhân Tùng ở trên dòng sông ở tại Darwin. Hiện giờ thì con nước đã chảy ròng sát. Chiều cao của lòng sông từ 5 tới 6 thước. Và khi nước ròng giật xuống thì còn khoảng hơn 1 thước. Đây là cái lúc thuận tiện nhất để mà thả lọp và bắt cua. Nhưng mà muốn thả lọp bắt cua thì cần phải có mồi. Và mồi sau khi mà dỡ lọp lên bắt cua mà cái mồi không còn tốt nữa, phải thay mồi mới thì mới hấp dẫn cua. Thì đây là loại mồi để dùng bắt cua. Tâm là cái người đang cắt cái miếng thịt này để làm mồi. Tâm đây là con của anh Tùng. Tâm có thể cho biết là thịt này là thịt gì? Dạ, thịt bò rừng. Thịt bò rừng. Chứ không phải rừng với kangaroo được. Ồ, cái này là thịt ăn được không? Không, thịt ăn không ăn. Thịt ăn không được. Dạ. Tức là loại thịt hư bỏ rồi hay là lấy thịt mới làm mà sao ăn? Nhưng không phải hư mà giống như sợ mình ăn bị bệnh đó, bởi nó chỉ bán cho mình làm mồi cua thôi, cho mấy con chó mình ăn cho farm. Ai hướng dẫn anh vào nghề cua này? Nó đúng ra tại vì cũng có người bạn trú dưới này trước á, rồi người ta nói Darwin thì cũng như khí hậu nó tốt như Việt Nam, thì tôi nghe là cũng thích, cho mình rủ vợ con thì bỏ xe sách chạy xuống đây mình kiếm. Rồi rút vô làm anh có biết có dòng sông này có cá sấu không? Cũng không biết. Trời đất ơi, rồi có nhảy xuống tắm không? Nó không dám đâu. Anh đâu có biết. Xuống tới bãi anh thấy, anh dòm thấy cá sấu nổi anh biết rồi. Là cá sấu có làm phiền anh nhiều không? Cũng có lúc anh, cũng có lúc như nó lại cũng như nói là nó khoái chó lắm. Khoái gì? Chó. Khoái chó. Ở đó thì nó đúng ra mình muốn ở ngoài kem rồi mình muốn nuôi 2 chó để cho nó giữ gắn giữ này kia, nhưng mà nuôi con nào ở trên bờ thì xấu lên ăn hết rồi. Ừ. Anh ở tuốt ở trong này có một mình anh chơi dơi vậy, rồi anh trong khi đi về nó phải chạy tàu cả tiếng đồng hồ, rồi lái xe cả 2 tiếng nữa, rồi không lẽ anh ra vô hoài? Không, có khi tôi đây thì nó đúng ra thì khi tháng 2 tháng tôi mới về một lần. Còn cua thì hàng tuần á đủ vô rồi, đủ ta có người chạy xe ra chở cua cho mình. Tức là anh đem cua về bãi, cái chỗ mà chở rước anh á, rồi là người ta chở cua đi, rồi anh quay trở lại anh tiếp tục làm việc. Ta chở cua, ta chở cua mà ta chở nước uống, mình order thức ăn là gạo thóc hay cái gì đó ta chở ra, rồi xăng ta chở ra đó cho mình lấy xăng lấy nước uống mình chở ra. Xăng là người ta cung cấp cho mình luôn hay mình phải mua? Mình order sẵn ta chở ra. Coi như ta mua giùm cho mình. Hàng ngàn. Khoan. Ok. Có. Mình vũ được, không có sợ chứ không? Ủa chà, nó thúi quá. Cái miếng mồi, khoan, đỡ bỏ miếng mồi trước. 2 con. Hiện giờ đó bắt cua ở Darwin đó là ai cũng bắt được, hay là phải cần có giấy phép hay là license? Không, anh cái bắt cua thì mình phải có license, anh phải mướn license anh làm mới được. Tại sao cái lọp á, ở đây nó có một miệng vô nè, bên đây một miệng vô nữa là 2 miệng. Thì con cua khi mà nó đi mặt này thì nó phải bò vòng qua, nhiều khi bò lên đây nó lâu lắm mới vô. Tại sao mình không làm 4 miệng cho nó vô lẹ? Cái lực ở đây thì mình Việt Nam mình cũng có muốn làm, nhưng mà anh thấy đây cái lực ta không có cho làm 4 miệng, người ta cho 2 miệng. Bây giờ đó, thay vì cái lọp anh làm nhỏ gì, anh làm cái lọp tổ bà đi, anh để thịt nhiều trong cho cua nó vô tràn ngập luôn. Không được, nó không có quyền, anh không có quyền làm cái lọp trên 1 mét, cũng như trên 1 mét vuông cỡ này là cái size của nhà nước do anh cái này mà anh làm thêm mà nó
bự quá thì không được. Như vậy thì hai miệng lọp hai miệng, mục đích để hạn chế cua vào nhiều, cũng như không cho cái lọp lớn để không muốn bắt cua nhiều, nhằm mục đích là giữ lại cái số lượng cua đủ để cung cấp cho thị trường nó quân bình. Chứ nếu mà bắt nhiều quá thì cua không kịp sinh sản để mà có, thành ra một ngày nào đó cua sẽ bị coi như tuyệt chủng luôn. Một đầu người kiếm được 60-70 ngàn. Nhà anh mấy đầu người? 5. Tôi 1. Rồi vợ là 2. Nó 1 quá. Tâm nữa là 3. 2 đứa con gái nữa là 5. 5 đầu người, mỗi đầu người 60 ngàn là năm anh kiếm 300 ngàn. Không có. Một cái lọp vậy đó, nếu mà làm xong hết cho hoàn thành cái lọp đó, khoảng mình mua đồ mình làm khoảng 25 đồng đến 30 đồng. 25 đến 30 đồng. Như vậy thì 25-30 đồng đánh suốt đời luôn, đâu có sao đâu. Nó có cái lọp anh Vĩnh tối đa khoảng 3 tháng dục cái lọp ơi. Tại sao dục? Nó bằng kẽm mà. Nó xét hết anh hư á. Đến 3 tháng là hư, còn bởi vì anh gắn thêm cái cục chì đó, thêm 5 đồng 4 đồng mấy rồi 5 đồng thêm cục chì nữa thì anh giữ được thêm 2 tháng nữa. Lý do tại sao phải gắn cục chì? Gắn cục chì là chì đó để nó chống xét anh. Nó chống xét á. Anh bỏ cục chì đó là chừng nào cục chì đó nó ăn mòn cục chì đó nó mới ăn cái lọp của mình. Như kỳ á. Đây là hầm cua. Những con cua này sau khi thăm lọp đó đem lên được trên tàu thì về tới trại rồi phải cột liền rồi cho vô trong một cái rổ để mà chờ đủ cân lượng mình đem đi cho khách HOÍC. Thì giờ con cua cột phải có dây cột, đây là những cái sợi dây mà Tâm chuẩn bị phải không Tâm? Dạ. Cầm lên vậy, đặt lên. Tại sao mình không mang dài đi để không thôi nó lỡ kẹp được chứ? Không lẽ trói cua mới mang dài á, vì trói khó hơn. Không mang dài. Mà chân không. Dạ. Mỗi lần mang dài đạp nó khó hơn, đạp nó chợt. Rồi. Sao? Cua ốp làm sao biết cua ốp? Đâu có, nó cứng nhắc nè. Không mới ốp mình bóp ở trên. Miếng cua cái á, mình bóp lên trên mu. Ốp giống nó không có nhiều thịt nó mới lột. Muốn biết con đực con cái gì bây giờ ở dưới. Cái miệng nó dọn á, miệng nó dọn vậy con đực. Cái miệng nó dọn vậy. Dạ. Rồi con cái nó ra sao? Con cái gì nữa? Tròn. Con này cũng ốp. Con này cũng ốp. Con đực thì đẻ ở đâu? Anh đực thì mình đẻ ở dưới, mà đẻ ở đây. Trời ơi, tôi vậy. Đạp cái chân nó lên ha. Dạ. Sợi dây. Lòn với cái. Hết vô trong này luôn. Còn chứ kéo dây tuốt nha. Nó không chịu hả. Ê! À. Rồi. Con cua không sợ đâu, con khỉ gì sợ nó không? Rồi lấy lại. Lấy ra nữa. Ok. Không sao được. Rồi, được rồi. Ô, con xin kèm cái Và con được con mấy con anh để sai. 2 con kia nhỏ. Anh Tùng ban đêm đi đánh rất là nguy hiểm. Mà trên một chiếc tàu phải tương đối đầy đủ tiện nghi. Mà trong khi đi một mình một thì chiếc tàu như gì đó là khoảng trị giá bao nhiêu để có thể mà trang bị đi thả lọt bắt cua được? Chiếc tàu này nó làm như vậy đó, mình làm hết thì khoảng chừng 45.000.
Trung bình đó là có khoảng bao nhiêu con cá sấu bao quanh tàu anh khi ban đêm mình đánh lộn? Thì theo 3-4 con cũng có, 1-2 con cũng có, tùy theo nó ở khu khúc nhiều khúc ít thôi. Nó sát không? Vô sát tàu không? Sát. Ban đêm này thì nó dạng hơn, nó vô sát mình. Dám đụng vô tàu không? Có động vô chân vịt mình hoài. Wow. Ve làm chặt nó hoài. Rồi ban đêm như vậy đó là anh đi với gia đình hay là đi có người phụ giúp hay là anh đi một mình anh? Nó cũng đi mình, cũng đi mình. Rồi lỡ cá sấu nó tấn công thì sao? Nó không cho, cũng có lúc nó lại cũng mấy anh. Lại mình biết quen rồi cũng sao. Từ 2 giờ rưỡi sáng cho tới 5 giờ rưỡi sáng, khoảng 3 tiếng đồng hồ ở trên dòng sông, mà Việt Thảo nghĩ rằng tối hôm nay sẽ đạt được một cái thành quả rất là lớn. Cua phải đầy ắp hết, nhưng mà kết quả ngược lại. Khi nước rộng sát rồi lên lớn rất nhanh và những cái phao bị chìm rất mau do nước chảy xiết. Rồi một số lọt dở lên thì cũng không có được bao nhiêu, cua nhỏ hoặc là ít. Thành ra cũng thấy nghề làm cua cũng cực khổ, gian cái kết quả thu không phải lúc nào cũng đầy ắp được. Cho nó còn tùy thuộc số trời không anh? Dạ, đúng vậy. Không phải số trời mà lại cái bận gì ha? Tùy thuộc cái con cua. Tối hôm nay cái cảm giác ghê sợ cá sấu thì không nhiều, bởi vì mình biết mình cũng an toàn. Nhưng mà cái cảm giác cô độc của một người làm nghề bắt cua, chơi dơ một mình trong đêm vắng, kể cả những nguy hiểm mà trong khi thu hoạch không được bao nhiêu, cái điều đó làm tôi xót xa thôi. Giỡn chú. Rồi, cảm ơn. Dạ, rồi. Cảm ơn anh hai. Anh hai Bủ là người đã liên lạc với Việt Thảo ở trên website của Vân Sơn Entertainment.com. Nhờ anh mà mới biết được anh chị Tùng và biết được cái ngành làm cua. Rất cảm ơn anh chị Bủ nữa. Dạ bác. Cảm ơn anh chị Tùng, cảm ơn Tâm Nhân. Have you help. Cảm ơn anh Việt Thảo, Việt Thảo anh Ba, rồi Lâm, cho Lam, rồi cháu Hàm, dạ. cô Nini. Dạ. Dạ, cảm ơn. Tới đây cho có dịp thì cũng mong cho anh em mình sẽ gặp lại. Dạ, chỉ trong xuống đây mà tới đâu Huynh cũng xuống thăm em Bút luôn cho vui ha. Trong 2 ngày ngắn ngủi thôi. Rất cảm ơn anh chị Tùng đã cho chúng tôi có dịp để mà thăm viếng cái trại làm cua, trại bắt cua này. Dạ. 2 ngày vừa qua Việt Thảo có cái cơ may là được sống ở trong dòng sông thật hoang vắng, và với một cái trại bắt cua thật là đơn độc của gia đình anh chị Tùng, Việt Thảo được biết thêm nhiều về ngành bắt cua. Tuy rất là gian khổ, nguy hiểm, nhưng lại được sống chung với thiên nhiên và có những cuộc phiêu lưu đầy thú vị. Bây giờ Việt Thảo sẽ lên đường để thực hiện phần kế tiếp của phần tài liệu này. Và trong tương lai mong là trở lại sẽ gặp anh Tùng trong cái ngành bắt cua này phát triển hơn nữa và làm ăn khám khá hơn nữa. Ok. Cảm ơn anh Tùng. Dạ. Hiện giờ thì Việt Thảo đang đứng ở trong một cái căn apartment ngay trung tâm của thành phố Melbourne. Ở phía sau lưng là những tòa cao ốc apartment rất sang trọng. Và hiện cũng có một cái tòa cao ốc apartment đang xây cất, gần hoàn thành rồi, cao nhất thế giới, với chiều cao là 300 m, 92 tầng và có 560 căn. Trong những năm gần đây thì giới trẻ tại Úc Châu có cái khuynh hướng là thích ở trong những căn apartment hơn là ở trong những cái căn nhà. Trong khi ở bên Mỹ mà người Việt Nam chúng ta nghe nói là ở apartment thì cho rằng là nghèo, không đủ sức mướn nhà hay là mua những căn nhà. Trong khi ở bên Úc phải khá giả lắm mới có thể thuê được những căn apartment để ở, hoặc là thậm chí đầu tư mua những căn apartment đó. Vì những căn apartment ở tại Úc thường là cất trên những cái khu lịch sử sang trọng gần bờ biển hoặc ngay trong thành phố rất là tiện lợi. Cho nên những căn apartment này cái giá nó rất cao. Thấp nhất cũng phải là 300.000 và có những căn cao lên đến 2.500.000 đô la tiền Úc.
Hiện giờ thì Việt Thảo đang ở khu Dockland, một nơi đã hấp dẫn các nhà đầu tư khắp nơi trên thế giới đổ về đây để xây cất cũng như buôn bán những apartment sang trọng ở tại thành phố Melbourne. Và bên cạnh Việt Thảo là anh Lộc Trần, 28 tuổi, một nhà địa ốc trong suốt 8 năm làm việc ở tại khu vực này. Có lẽ sẽ cho chúng ta rất nhiều cái kiến thức về ngành phát triển địa ốc ở tại Melbourne. Anh Lộc, tại sao người ta lại cất quá nhiều apartment trong cái giai đoạn này ở tại Melbourne này? Dạ, bởi vì hiện tại bây giờ bên Úc đó là từ trước giờ chưa có được cái thịnh hành bên cái ở apartment. Thì giới trẻ bây giờ đó là rất là thích ở apartment, bởi vì họ đi làm việc ở ngoài thành phố và họ được cái sự sống rất là tiện nghi. Họ có thể nói là cuộc sống lifestyle của thế hệ mới bây giờ. Thì mình có giống như là họ đi làm về, họ có thể xuống dưới họ ăn những cái nhà hàng rất là nổi tiếng. Những cái căn hộ mà họ ở, những căn apartment được xây rất là theo giống như là design rất là đẹp và mới lạ theo cái kiểu modern. Ngoài ra thì cái cuộc sống ở gần thành phố thì nó rất là tiện nghi, mọi nơi hết shopping, và đa số người ta đã không những người trong nước mà những người ở ngoài nước ngoài đã vô đây để đầu tư rất là nhiều, bởi vì Melbourne từ trước bây giờ chưa có những cái xây những cái căn apartment hay những cái kiến trúc mà đẹp như vậy hết. Nếu mà bây giờ anh muốn có một căn apartment đó thì làm sao? Thì ở đây thì anh, nếu mà anh là người nước ngoài thì anh phải xin cái đơn để được đầu tư ở bên nước Úc này, thì nó gọi là foreign investment, thì nó sẽ được approve rất là đơn giản thôi. Thì những cái luật sư họ có thể lo cho mình bên cái phần đó, và sau đó thì mình có thể mượn tiền ở bên nước của mình hoặc mượn ở đây. Ở đây hiện tại bây giờ thì cái cách mượn rất là dễ, tại vì có thể cho mượn đến 80% của cái trị giá của căn apartment đó. Và bây giờ họ đang tiến tới một bước nữa là những cái ngân hàng họ có thể cho mình mượn lên có thể đó là 90% rồi. Thành ra cái số tiền mình bỏ vô để đầu tư một cái căn hộ ở đây nó không có nhiều lắm. Nghĩ gì về giá apartment ở đây nếu mà bây giờ so với năm 2006 khi cái Thế vận hội nó khai mạc ở đây? Cái giá hiện tại bây giờ đang bước tới gần cái Thế vận hội 2006 đó, thì cái phần mướn đã bắt đầu phát triển, đã được nâng lên một phần, có thể là khoảng nửa %, có thể là tới đó có thể lên tới 1%. Và cái là mình có thể ngang bằng với cái số tiền cái tiền lời của ngân hàng cho mình vay mượn. Bởi vì những cái khách du lịch và những cái người đầu tư nước ngoài đã bắt đầu biết tới cái cảng Dockland này. Ví dụ bây giờ cái căn apartment mình mua là tổng cộng là bao nhiêu tiền? Dạ. Rồi bây giờ đó trong thời gian 5 tháng hay 6 tháng hay 1 năm, nó cái giá trị hiện tại nó là bao nhiêu? Dạ. Không thì tiếp theo của anh đó thì là nếu mà họ mua một cái căn off the plan 300.000 rồi lúc đầu, thì một cái công trình đó có thể kéo dài tới khoảng 3 năm hoặc là 2 năm thì mới xong một cái công trình đó. Tại một cái building apartment có thể là tới 16 tầng trở lên. Thì lúc mà họ hoàn thành xong đó thì ít nhất là cái giá đó cũng phải được tăng lên, là 2 năm sau thì cũng phải tăng lên ít nhất là khoảng 350. Tức là 50.000. Dạ, 50.000. Và sau đó khi mà kéo dài thêm thời gian nữa thì đương nhiên nó sẽ tăng thêm nữa. Tại vì tất cả đầu tư bất động sản lúc nào cũng tăng theo hết. Như vậy thì một trong những cách invest vào những khu apartment tại Melbourne rất đơn giản là chỉ down 10% trên cái giá trị của cái căn apartment đó. Rồi nếu mình ở thì đương nhiên mình phải trả tiền payment vì cái loan là từ ngân hàng. Nhưng mà nếu mình không muốn ở, mình chỉ invest thôi, thì có thể cho cái căn apartment đó người khác mướn và lấy cái tiền thuê mướn đó trả qua cái tiền payment của ngân hàng đã cho mình mượn tiền. Mà cái số tiền đó có thể cao hoặc bằng, thành ra có thể lời mà không có sợ là mình phải đóng tiền thêm vào. Thí dụ cái căn ở trên đó bây giờ là 2 triệu mấy, 2 triệu rưỡi không? Dạ. 2 triệu rưỡi. Lúc đầu tiên khi cất cái cao ốc mà apartment này thì cái căn đó trị giá bao nhiêu? Lúc khi đó thì họ chỉ bán khoảng độ chừng khoảng 700 mấy, 800 mấy ngàn. Đầu tiên hết là 700 đến 800 ngàn, năm mấy? Cái đó là khoảng năm 2000. Năm 2000. Chỉ sau 5 năm, một cái căn apartment 700-800 ngàn bây giờ đã nâng giá lên đến 2.500.000. Việt Thảo nghĩ rằng invest ở tại Melbourne, ở trong những khu apartment sang trọng hiện đang xây cất là điều cũng nên cho chúng ta suy nghĩ lại.
Bất cứ nơi đâu Trung tâm Vân Sơn tổ chức live show đều có phần tài liệu của người Việt Nam ở tại nơi đó. Có một nơi Việt Thảo chắc chắn rằng Trung tâm Vân Sơn không thể tổ chức live show được. Mà nếu không tổ chức live show được thì mình mất đi cơ hội để giới thiệu đến một cộng đồng người Việt Nam có một quá trình lịch sử lâu dài và quý báu. Việt Thảo muốn mời quý vị đến với Tân Thế Giới. New Caledonia, người Việt Nam gọi là Tân Đảo, là một lãnh thổ hải ngoại của Pháp, đã được nhà thám hiểm James Cook tìm ra vào năm 1774. Lần đầu tiên, nhìn thấy hòn đảo này lẫn trong sương mù dày đặc, giống như là Caledonia ở Scotland, quê hương ông, làm cho James Cook nhớ nhà. Và ông đã đặt cho hòn đảo này có tên gọi là New Caledonia. Tân Đảo nằm về hướng Tây Nam của biển Thái Bình Dương, cách xa 1.200 cây số về hướng đông của Úc Đại Lợi và cách xa 1.500 cây số về hướng đông tây của Tân Tây Lan. Tân Đảo có diện tích 18.575 cây số vuông, bề ngang rất hẹp, chỉ hơn 40 cây số, và chiều dài rất ngắn, chỉ hơn 400 cây số, tương đương với khoảng cách từ Sài Gòn ra tới Nha Trang. Theo thống kê của năm 2004, Tân Đảo có 230.789 người dân. Tổng số người Việt sống tại đảo này chiếm 1.6% của dân số, tương đương với khoảng 3.700 người. Ngày 12 tháng 3 năm 1891, chuyến tàu đầu tiên rời khỏi cảng Hải Phòng mang theo tất cả 791 người, trong đó có chừng 50 phụ nữ. Họ ký giấy làm việc trong một thời gian ấn định 5 năm theo hợp đồng. Họ là những người chân đăng đầu tiên với một niềm hy vọng có một nếp sống mới tốt đẹp. Cho đến năm 1939, có hơn 10.000 người Việt Nam đã qua Tân Đảo để đi làm phu mỏ. Năm 1942, khi Thế chiến thứ hai bắt đầu bùng nổ, và cũng từ đó những người Việt Nam bị kẹt lại, không được trở về quê hương dù đã hết hợp đồng lao động. Năm 1945, khi Tổng thống Pháp Charles de Gaulle công bố tất cả những người da màu sống ở trên đảo được có quyền sống tự do và bình đẳng, thì người Việt Nam đã từ bỏ nghề phu mỏ đi xuống thành phố Numia để lập nghiệp. Có người mở tiệm bán quần áo, có người bán rau quả ở chợ, có người mở tiệm may đồ, mở nhà hàng. Thậm chí, nghề nào làm ăn kiếm tiền được, người Việt Nam cũng không từ bỏ. Sau khi thỏa hiệp giữa Việt Nam và Pháp được ký kết, từ năm 1960 cho đến năm 1963, tất cả có 9 chuyến tàu đưa hơn 3.000 người Việt Nam tự nguyện hồi hương về miền Bắc Việt Nam. Có khoảng 940 người tự nguyện ở lại và tiếp tục sinh sống ở hòn đảo này. Mặc dầu dân số không đông, nhưng người Việt đã lập ra được một cộng đồng, một hội ái hữu, nhà thờ và chùa Việt Nam. Ngày hôm nay Việt Thảo lần đầu tiên đến với New Caledonia, tức là ngày xưa người ta gọi là Tân Đảo. Ở đây là thành phố Numia, nơi mà người Việt Nam đã đặt chân đến đầu tiên để đi làm phu mỏ, khai thác mỏ nickel như thế nào. Chính Việt Thảo cũng không biết rõ chính xác, vì chỉ trong lịch sử Việt Nam bậc trung học thì lúc đó người ta chỉ có dạy về những cái lịch sử người Việt Nam thời bấy giờ, trong thời Pháp. Thì hôm nay có dịp đến đây thì cái người bên cạnh đây là cô Thu Hiền sẽ người thông dịch qua, bởi vì người dân bản xứ đây làm một cái thuộc địa của Pháp cho nên nói phần lớn là tiếng Pháp. Thu Hiền có thể giới thiệu hai vị này? Dạ, đây là ông Monsieur Kurtovich, ông ấy là giám đốc của cái Bảo tàng Việt đây. Còn ông này là Monsieur Yewini, ông ấy là một người lo về cái riêng cái lịch sử của người Việt Nam. Với lại không phải riêng người Việt Nam không, cũng Nam Dương hay là mấy cái người da vàng như mình. Như vậy thì trong chút lát nữa chúng ta sẽ lần lượt theo các vị đây để tìm lại cái lịch sử của người Việt Nam chúng ta như thế nào trong bảo tàng viện, về Numia, về New Caledonia và đặc biệt là lịch sử của người Việt Nam chúng ta. And 16,000 meter of documents. Đây là một cái tòa building rất lớn, có hai cái tháp lớn, 16.000 thước tài liệu. Ở nơi đây là chính phủ của New Caledonia đã gửi tất cả tài liệu
liên quan đến lịch sử của người Việt Nam để giữ trong cái bảo tàng viện này, nhằm giữ lại cái chứng tích cũng như cái nguồn gốc của người Việt Nam trong suốt cái thời gian mà đến với Tân Đảo này. Thì ở đây có khoảng 100 cái hộp với cái màu sắc giống nhau như thế này, và có hàng ngàn tài liệu đã được lưu trữ ở đây. Đây là những cái tờ giấy liên quan đến cái lịch sử của người Việt Nam này ở tại New Caledonia, tức là Tân Đảo, từ lúc ngày đầu tiên đến đây để lập nghiệp cho đến bây giờ. Thì hiện giờ cái giấy này không thể đụng tay vào được vì nó đã quá cũ. Nếu đụng vào thì có thể làm cho bị hư hay là bị mai một đi theo thời gian. Người ta phải đeo cái bao tay. Và đối với Việt Thảo, khi gặp đầu tiên cái hình ảnh cái tờ giấy này thì Việt Thảo không có cảm giác đó là tờ giấy, mà như là hình bóng của con người thật sự Việt Nam. Premier, il y a les dossiers des Vietnamiens et ensuite des Indonésiens. Mấy cái hồ sơ này thì người ta xếp như là mấy cái số. Hồi xưa người Việt Nam thì không qua đây thì mất tên mình, người ta cho cái số để biết là cái danh dự của mình, cái danh hiệu của mình. Rồi bây giờ người ta đã xếp như vậy là từ số trở lên là nó không có phải bằng tên nữa mà bằng số, theo thứ tự số. Như cái hồ sơ này là số mấy? Quel est le matricule de celui-là, par exemple? Par exemple, ce matricule-là, c'est le A43. Như là cái này là số A43. A43. A43 avec le nom. Để tên thì để cạnh bên. Ông nói là đa số người qua đây thì người miền Bắc nhiều, chứ người miền Nam thì không có. Thì người trở về thì cũng trở về Bắc luôn. Và đây là danh sách của những người trên chuyến tàu thứ nhất. Thì ở đây có 551 người, trong đó có 159 người đàn ông, 72 người đàn bà và 320 trẻ em. Đây là chuyến tàu thứ nhất vào năm 1960. Đây là cái danh sách của những người Việt Nam trở về quê hương trên chuyến tàu số 7, có cái tên là Eastern Queen, tức là nữ hoàng phương Đông. Đi vào ngày 26 tháng Giêng của năm 1964. Trên này có 170 người đàn ông, 88 người phụ nữ, 287 trẻ em, tổng cộng là 545 người. Đây là chuyến tàu số 6, cũng là chuyến tàu Eastern Queen, nó cứ đi trở về vậy đó. Đi vào ngày 26 tháng 12 của năm 1963. Trên này có 85 người đàn ông, 28 người phụ nữ, 69 trẻ em, tổng cộng là 182 người. Đây là chuyến tàu thứ 8, cũng được chở bằng chiếc tàu có tên là Eastern Queen. Đi vào ngày 25 tháng 2 của năm 1964. Có 107 người đàn ông, 43 người phụ nữ, 98 trẻ em, tất cả là 248 người. Đây là chuyến tàu thứ 5, cũng có tên là Eastern Queen, đi vào ngày 27 tháng 10 của năm 1963. Trên tàu trở về quê hương là 204 người đàn ông, 83 người phụ nữ, 262 trẻ em, tổng cộng 549 người. Có thể những người trở về đó bây giờ đã mất, không biết có ai còn hay không, nhưng mà chắc chắn rằng những trẻ em trở về phần lớn chắc phải còn sống, và mong rằng một ngày nào đó chắc những người đó cũng trở lại để tìm lại hình ảnh hay là những vết tích ngày xưa mà ông bà hay là cha mẹ đã ở trên nơi này. Et donc souvent nous pensons à ça, mais si vous voulez je vais vous montrer une photo que j'ai dans mon bureau avec ces classes, avec les écoliers. Ông nói ông có cái hình hồi xưa ông đi học đó, thì ở trong cái lớp đó còn có người Việt Nam. Ông ở trên văn phòng của ông còn cái hình đó. Nhưng mà ông nói là hồi xưa ông còn nhỏ thì bạn bè trong trường học thì cứ chơi với nhau. Thì tự nhiên một ngày hôm sau thì không còn ai hết. Ngày đó thì ông còn nhỏ, nhưng mà bây giờ ông lớn lên thì cái cảm động của ông rất là cảm động. Ồ trời, còn trẻ quá mà áo dài nữa nè. Nguyễn Thị Ngọc. Hình này là bà cụ nè. Ok. Việt Thảo không nói tên, không thể nói tên được, không thể diễn tả được là tại vì đây là những tài liệu hồ sơ riêng cá nhân mà chưa tới 120 năm. Thân nhân, con cái của những người này có thể đến đây, có thể mượn lại tấm hình, đem về chụp lớn ra để thờ phượng, cúng kiến, để lưu niệm được, để biết mặt mũi của ông bà tổ tiên mình được. Nhưng mà không thể quay video để đưa ra ngoài được, tại vì chưa có quá 120 năm. Nó khác với hồ sơ lúc nãy, hồ sơ chung đã quá 120 năm rồi, mình có thể video để đem ra ngoài cho public, cho công cộng coi được. Rất tiếc là những cái này không thể đưa ra ngoài được. Mình có thể coi tại chỗ được, biết được, nhưng mà không được đưa ra ngoài.
Đây là những tài liệu rất quý báu liên quan đến lịch sử của người Việt Nam tại New Caledonia và tại thành phố Numia. Merci beaucoup, Monsieur Katovic. Bienvenue. Những người Việt Nam trên toàn thế giới nếu muốn tìm hiểu về lịch sử của người Việt Nam ở tại Caledonia, có thể liên lạc vào trang web www.gouv.nc. Gouv là G-O-U-V và NC. Trên tay của Việt Thảo là 2 cuốn sách nói về lịch sử của người Việt Nam từ đầu tiên cho đến thế hệ con cái của họ khi đặt chân đến New Caledonia, tức là ngày xưa gọi là Tân Đảo. Và người viết 2 quyển sách này là một nhà khảo cứu có tên là Văn Mai. Anh ta là một người sinh trưởng ở tại địa phương này và cũng là con cái của những người chân đăng. Đó là tựa của cuốn sách Văn Mai. Xin chào anh. Chào anh. Dạ. Thưa anh, khi mà cầm cuốn sách trên tay, đây là 2 quyển sách anh viết bằng tiếng Pháp. Cái chữ chân đăng này làm cái gì ngạc nhiên đối với người Pháp? Bây giờ nó cái chữ này chữ Việt Nam mà sách lại viết bằng tiếng Pháp. Đúng rồi. Mà chính em đọc em cũng không hiểu chân đăng là gì. Tại vì phải tìm một cái nào để cho nó đặc biệt. Thì cái ông publisher ông bảo với tôi là phải tìm một cái tên Việt cho vào thì tốt hơn. Nên tôi nghĩ trong đây tất cả thì người Việt Nam ở bên này thì gọi nhau là bảo là người chân đăng. Chúng tôi là người đi đăng, đi làm mỏ. Thì phần nhiều là các ông bà cụ ở bên này cứ gọi nhau là anh là người chân đăng, tôi là người chân đăng, tự vậy. Tiếng này bên Việt Nam không có. Chân nghĩa là cái chân, mà đăng cũng tựa như là đi ký. Cái nguyên nhân nào mà người Việt Nam lại đi tới Numia và vào khoảng thời gian này? Tại vì Nouvelle Calédonie từ hồi xưa đến nay vẫn cần phải có người làm rất nhiều. Tại vì hồi đó không có máy móc, mà mine de nickel nó ra rất nhiều mà không đủ người làm. Họ đã tìm cách để lấy người làm ở Vanuatu rồi Salomo rồi Fiji sang đây làm mà không tốt. Thế họ bảo bây giờ không chừng phải xem ở bên Indochine, nghĩa là bên Đông Dương. Ở bên đó thì có họ ở bên đấy rất đông mà rất đói nữa, không đủ ăn, thì không chừng cho họ sang đây làm thì là nó có tốt hơn là những người đen ở chung quanh cái đảo Thái Bình Dương này. Từ năm 1891 cho đến năm 1939, có hơn 10.000 người Việt Nam đã được các chuyến tàu của Pháp chở từ cảng Hải Phòng sang cảng Numia để được phân phối đi khắp trên các hòn đảo này để làm nghề khai thác mỏ. Đây là cái chân cầu ở tại cảng Pagumen, là nơi đã từng đón nhận biết bao vết chân của ông bà chúng ta thời bấy giờ để đi lên trên núi khai thác mỏ. Văn Mai, Việt Thảo hiện đang đứng trên đỉnh của khu mỏ Tebagi. Nơi đây cách xa thành phố Numia 400 cây số và phải lái hơn 5 tiếng đồng hồ. Đi từ 4 giờ sáng bây giờ 10 giờ sáng mới tới khu này. Và hiện giờ thì Việt Thảo đang đứng bên cạnh nhà khảo cứu Văn Mai. Anh Văn Mai có thể cho biết là cái khu mỏ này trước đây như thế nào và sự khai thác ra làm sao? Cái mỏ chỗ này chúng ta đứng đây thì là cái mỏ thứ nhất của Tebagi. Chỗ này đã bao nhiêu người đàn ông và đàn bà của chúng ta, người chân đăng, đã dùng cuốc và dùng xẻng lôi ở đây ra mấy ngàn tấn khôm để đưa đi bán cho nước ngoài. Và ở chỗ này các anh sẽ trông thấy có những bậc thang ở đây mà ngày hôm nay chỗ này bây giờ người Pháp gọi là l'entonnoir géant, là cái phễu khổng lồ. Cái phễu khổng lồ. Người miền Nam cái gọi cái phễu là cái quặng đó, một cái quặng để mà rót nước vào khổng lồ. Trong suốt cái thời gian khai thác quặng mỏ dùng bằng sức người chứ không có máy móc, người ta phải đào, phải xới dưới ánh nắng của mặt trời. Có những cái tai nạn nào khi mìn nổ chẳng hạn, hay là khi mà làm như vậy cái quá sức lực thì họ có bệnh hoạn hay cái sự việc nguy hiểm xảy ra? Cũng có xảy ra nhiều accident, tai nạn. Có người bị
hầm sụp, bị cạm ở trong cái bị blockade, hoặc là què hoặc là chết đưa ra. Mà cái telepheric chạy đây nữa cũng có người bị mất tay, tại vì nó không lôi kịp ra là nó cắt vào đấy là nó lôi đi. Còn không ra mà lại có một cái vấn đề khác nữa là nhiều ông làm khổ quá mà ốm mà không đủ sức đi làm nữa thì các ông ấy sẽ cắt ngón tay hay cắt ngón chân đi để được ở nhà một vài lâu để lấy sức lại. No. Tại vì không có quyền, mình không có quyền ở nhà. Coi như tự mình hủy hoại thân thể tự mình làm đấy. Tạo thành cái vết thương để coi như là tai nạn không thể đi làm việc được. Tự vậy mà tôi thấy của chân của ông cụ nhà tôi cũng vậy, mất một miếng. Mà tôi chắc chắn là ông ấy đã cho chân vào cái vagon để nó cắt đi, để ông được ở lại tại nhà nghỉ vài hôm. Trong cái thời gian làm việc thì cái cách đối xử của những người Pháp đối với người Việt Nam, tức là những người chân đăng như thế nào? Chúng ta phải biết là những cái người Pháp mà là người coi của những người Việt Nam ở trên này, họ là con của những người mà đã ở cái banh ở Nouvelle-Calédonie ngày xưa đi sang đây đi tù. Bên Nouvelle-Calédonie trước kia là một cái trại giam rất to. Thì là họ quen cái thói mà trị những người đi tù ngày xưa, thì họ cũng dùng như vậy đối với người Việt Nam, thành ra khó khăn. Tại vì họ không biết đối xử một cách công bằng hay là tốt đẹp. Tại làm sao mà người Việt Nam ở đây mà bắt buộc phải nghe lệ mà phải công nhận là đi làm như vậy. Tại vì người ta một khi sang cái đảo bên này hơn 10.000 cây số xa Việt Nam cũng tựa như là một đàn chim bị trong một cái lồng, không ra được nữa mà không về nước được nữa, bắt buộc là phải ở trên quả núi này nhé. Mà nếu không nghe người ta thì bị người ta đánh đập, mà nếu không làm tốt thì sẽ phải đi phạt, mà nếu mình chống lại thì là mất lương. Mà làm sao có thể nhận được là mất lương, nghĩa là phải nghe người ta, phải làm như người ý muốn của người ta. Trong cái cách đánh đó có thể gọi là hành hạ không? Khó hành hạ người Việt mình không? Có thể đánh, họ dùng cái gọi ở bên này gọi là cái neo de bœuf, cũng tựa như là cái ấy để đánh cái bàn trắc đó, cái cây đánh, hay là cái roi? Cái roi, họ đánh bằng cái roi cho người đàn ông, hay là họ đá đít, đá bụng, họ tát, có đủ được hết. Lương một ngày họ lãnh bao nhiêu? Không, một tháng họ lĩnh đến có lẽ là 30 quan. Cái đó là 30 quan cho một tháng. Cho một tháng. Mà đối với bên Việt Nam có lẽ là 30 phần to hơn ở bên Việt Nam. Mỏ Tiabagi là mỏ chrome lớn nhất ở Tân Đảo và cũng có số lượng người Việt Nam làm việc ở đây nhiều nhất. Nay, mỏ đã không còn hoạt động và trở thành một di tích lịch sử của Tân Đảo. Trong lúc viếng thăm, Việt Thảo và anh Văn Mai tình cờ gặp lại những người Tây sinh trưởng ở đây và đã từng làm việc chung với người Việt Nam ở mỏ này. Ông này là 1949 cho đến 1953. Thì camion là. Ông này sinh đẻ ở trên này, Tiabagi. 17 tuổi ông đã đi làm ở đây rồi. C'est régulier pour le travail, tout ça, on pouvait compter dessus, quoi. Parce que ici, ça marchait jour et nuit. Alors la nuit, on était sûr qu'ils allaient prendre leur poste. Ở mỏ này là 24 giờ cho 24 giờ, là từ sáng đến tối lúc nào cũng chạy. Thì nó chắc chắn là người Việt Nam bao giờ cũng ở đến làm, chứ không bao giờ là không có mặt ở đấy rất. Il fallait signaler que l'ambiance qu'il y avait dans ce... Có một cái là ông ấy bảo là một khi những ngày lương ấy của người Việt Nam ấy, tất cả của ở đây thì là rất vui. Tại vì dưới trại của người Việt Nam là tất cả người Pháp ở trên này họ xuống chơi, họ xem. Tại vì người Việt Nam chúng mình bỏ tiền ra chơi bắn chẵn. Các ông ấy không hiểu là cái gì, nhưng tiền nong nó đi ra đi vào nhiều lắm. Mà các bà ấy thì luộc làm nem rồi làm des petits bonbons au coco. Des bonbons au coco, des petits bonbons au caramel. Cái lạc plein de petits. Đậu phộng rang. Rồi rang đậu phộng luộc. De galettes de riz, il y avait de tout. Tất cả rất là những ngày đó là ngày rất vui, Pháp họ xuống họ xem. Họ thích. Hồi nãy đánh bắn chẵn là gì? Bắn chẵn là cái
Sóc cái cho vào trong mấy cái ấy để Sóc ấy. đĩa, tài xỉu đó. Sóc đĩa. Lúc đó khoảng bao nhiêu người Việt vui chơi những cái lúc lên lương? Il y avait combien de Vietnamiens à cette époque là, des années 50? Des centaines. Nhiều là bao nhiêu? Hơn 300 người. Trẻ con với bố mẹ tất cả ở dưới đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700 témoins. Mes pantalons, je faisais, on achetait, il y avait tout, c'était merveilleux. Cái này là chú ý đến. Ông bảo là chúng ta xuống chỗ chạy Việt bây giờ, ông nhớ lại lúc khi trước chạy Việt một khi ngày làm xong thì giờ hết làm ấy, thì ông xuống dưới, thì xuống cầu thang một tí là có một ông Việt ở đấy cũng đi làm về, thì ông ấy lại thành ra đi thợ cắt tóc. Ông ấy cắt tóc cho những người da Tây này. Ông đi xuống một tí nữa thì lại có thợ may quần áo, đi xuống một tí nữa thì lại có thợ làm món cơm ăn. Thế là người Việt vừa đi làm mà lại được ăn tiền của ông bà Pháp này nữa. Cho nên người Việt Nam đi tới đâu là làm ăn tới đó. Ngoài công việc hàng ngày, bỏ sức lực lao động ra để kiếm tiền, những thời giờ rảnh rỗi sau đó họ cũng tìm đủ cách để làm ra tiền. Có người sống bằng nghề hớt tóc, có người sống bằng nghề may mặc, có người mở ngay hàng quán bán thức ăn cho những người Tây ở đây ngay trong lúc họ làm việc ở tại khu mỏ này, chứ không phải là đợi tới sau này mới bắt đầu mở restaurant ở tại Numia. Đây là nhà thờ đầu tiên của mỏ Tibagi, của người Việt Nam lập lên, chứ không phải là người Pháp lập lên. Người Việt Nam yêu cầu lập lên. Ngày nay sửa chữa lại là người Pháp họ sửa chữa lại. Nhưng mà ngày xưa khi đi lễ đó thì người Pháp có đi không hay là chỉ riêng người Việt Nam? Có, người ta đi. Dưới này là làng của người Việt Nam, nghĩa là người chân đăng của chúng ta. Còn đây là cái nhà thờ của người Việt Nam lập lên 1920. Đây là nhà thờ trước. Ngày hôm nay đã sửa lại. Đây là một cái đám cưới. Kia, trong cái những nhà cũ kia đấy. Còn một vài cái đấy. Đó là các nhà tôn gì cho người Việt Nam ở đó. Người tôn ở đấy, như vậy. Mà những nhà rất bé chứ không to đâu. Ồ, đây là cái nhà luôn. Nhà cái ở đấy. Đây là cái bồn chứa nước này. Con đường này. Cái đường này là xuống chạy nhà Việt Nam. Các anh chú ý là trông thấy là cái này bằng đất chứ không phải là như ở trên làng Pháp bằng xi măng. Tại vì chỗ này là chỗ của tất cả gia đình người Việt Nam ở đây. Ngày hôm nay không còn gì nữa nhưng ngày xưa rất đông, gần hơn 300 người. Thế mà người Việt Nam ở đây một khi mỏ này đóng cửa nhưng người ta vẫn ở đây đến 1960 hay là 1963 lúc có tàu hồi hương, thế là đi lên tàu trở về Việt, về Hải Phòng. Chứ ngày xưa ở đây thì rất vui, như các ông Pháp lúc nãy cũng bảo với chúng ta là chỗ này là lúc đó là tự do, có thể sống được, có thể buôn bán, có thể làm ăn được, chứ không có khổ như cái trước khi đi là chân đăng. Thành ra đời sống cũng thoải mái mà ông bà con cũng vui. Chỗ này ngày xưa là một chỗ mà nhiều người Việt Nam ở Numea hay là ở Kumak cũng lên đây để lúc ngày Tết hay là những ngày lễ to để gặp nhau ở trên này. Đây là nghĩa trang ở khu mỏ Chibagi. Ở nơi đây những người Việt Nam khi chết đi đã được chôn lại tại nghĩa trang này. Và đây cũng là những vết tích còn sót lại của người Việt khi đến khai thác mỏ tại đây. Đây cũng là phần mộ của người Việt Nam nè, ông Đỗ Văn. Mất lúc 42 tuổi vào ngày 27 tháng 8 của năm 27 tháng 8 của năm 1948. Còn đây là ngôi mộ của một em bé sinh năm 1954 vào ngày 12 tháng 7 và mất vào ngày 18 tháng 4 năm 1955. Em tên là Joseph Bùi Sĩ Lực, nhưng mới có 1 tuổi. Đây là ngôi mộ bia được thành lập từ năm 1948. Và đặc biệt là ở trên mộ bia có khắc hàng chữ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, độc lập tự do hạnh phúc. Điều này chứng minh rằng người chết ở trong mộ bia này xuất thân từ phía miền Bắc Việt Nam. Nam thứ tư, tức là người con trai thứ tư của bà Vũ Thị Cầu, lúc chết là 14 tuổi. Có một điều lạ là tại sao chỉ để là đứa con trai thứ tư mà không có để tên họ của người chết là gì?
Ở khu nghĩa trang này có chôn rất nhiều người Pháp cũng như Nhật và Việt Nam chung với nhau. Khu phía bên đây là của người Pháp, còn khu phía bên kia là người Nhật, và tại nơi đây là của người Việt Nam. Những người chân đăng khi đến đây chỉ có mơ ước là làm việc thật cật lực để kiếm thật nhiều tiền, mang về giúp thân nhân ở tại quê nhà. Nhưng tiếc thay, có nhiều đứa con phải nằm lại nơi đây, trong khi cha mẹ về đến quê nhà. Và ngược lại, có nhiều đứa con đã về được đến quê nhà, và cha mẹ phải nằm ở lại nơi đây. Anh Văn Mai, những người Việt Nam đầu tiên đến đây thì mình gọi là người chân đăng. Và sau đó thì con cái của họ được gọi là người nhau ly. Thì tại sao lại có danh từ này? Cái người nhau ly đó là người con của người chân đăng như tôi, hoặc tôi, hay là người con của những người Nam Dương sang đây làm ăn cũng vậy. Các ông các bà cụ đặt chúng tôi là nhau ly, tại vì hồi làm ăn khó khăn, không đủ thì giờ mà cũng không có phép để trông con. Thì có nhiều số bố mẹ lúc đi làm thì bọc con vào một cái vải hay là cái đra. Thế xong đến chỗ làm thì nếu mà có cái cây như là cây nhau ly như thế này thì họ sẽ treo con vào đây để làm ở bên cạnh mà trông có thể trông nom nó được. Thì như vậy là đâm ra ngày hôm nay đặt chúng tôi là con là người nhau ly. Người nhau ly là tại vì cái cây nhau ly nó coi đến con chúng mình, mà bây giờ là chúng tôi vẫn giữ như vậy. Mà nói thật ra chúng tôi đến tuổi già ngày hôm nay thì tôi không muốn gọi tôi là nhau ly, mà tôi muốn biết là cũng không muốn biết là con nhà chân đăng, mà tôi chỉ biết là người Việt Nam thôi. Việt Thảo hiện đang đứng trước ngôi chợ Numia. Ở nơi đây, ngôi chợ được mở cửa từ 5 giờ sáng cho đến trưa. Trong ngôi chợ này, người Việt Nam tụ tập rất đông để bán rau cải hay là trái cây tươi. Có một điều là trong các siêu thị ở tại Numia cũng đều có bán rau cải, nhưng mà không riêng gì người Việt Nam, kể cả người Pháp, người địa phương này đều thích đi chợ Numia. Tại vì ở đây rất là nhộn nhịp. Có khi ngày cuối tuần người ta không biết làm gì, đến chợ Numia đi vòng vòng chơi cho vui cũng có. Chào anh người Việt Nam. Vâng. Phải người Việt Nam không? Vâng, đúng rồi. Anh bán ở đây bao lâu rồi? Gần 10 năm. Gần 10 năm rồi. Cái rau cải này là của anh trồng bán hay là mua lại? Đây là của tôi trồng lấy. Trồng lấy. Tên là Huyền. Tên là Huyền. Em đến sau hay là em sinh trưởng ở đây? Em đến sau rồi. Đến sau từ năm mấy? Tuổi hay là năm? Đến từ năm nào? Năm 88. Chồng tôi là người đẻ xứ đây, xong về Việt Nam lấy tôi sang đây. Bao nhiêu năm rồi chị? 25 năm. 25 năm. Ngày trước đẻ ở đây, xong là giờ về Việt Nam, xong bây giờ lại quay về đây. Anh là con cái của người chân đăng ở đây hay là anh từ Việt Nam qua? Đây là tôi là người con của người chân đăng ở đây. Tôi là người đẻ tại đây. Người đẻ tại đây. Tức là anh là người nhau ly. Vâng. Anh có làm việc gì khác không hay là anh chỉ sống bằng nghề này? Hiện tại giờ sống bằng nghề này thôi. Hiện tại sống bằng nghề này. Một ngày chị bán từ mấy giờ tới mấy giờ? Từ sáng em bán đến từ 6 giờ đến 12 giờ trưa. Rồi mỗi ngày hay là mỗi tuần mới bán một lần? Không, ngày nào cũng bán như vậy. Vâng. Cái rau cải này nó anh tự trồng lấy? Mới tự trồng lấy. Như vậy thì ở nhà anh có cả một cái farm luôn? Không, cái này là nhà thì tôi ở riêng, nhưng mà đất thì tôi đi thuê. Mình thuê đất để mình trồng. Vâng. Rồi ngày thường em làm gì? Làm vườn. Làm vườn. Những cái rau cải trái cây này em trồng ở nhà luôn? Vâng. Nhà em gần hay xa đây? Ở xa, ở Paita. Có xa lắm à? Ngày xưa tôi Việt Nam mà tôi là dạy học đấy, tôi sang đây tôi phải làm vườn đấy, vất vả lắm, chẳng biết làm gì cả dưới này. Bên này nói chung là chỉ làm ra tiền thôi, không có gì vui chơi đâu, buồn lắm. Bán như thế này đủ sống không? Thì cũng đủ sống. Đủ sống. Một tháng kiếm khoảng bao nhiêu? Tháng thì tính tiền Việt Nam thì cũng khoảng được 3.000 đô. Một tháng được 3.000 đô, tốt quá, tốt quá. Cha mẹ là người chân đăng. Dạ. Về Việt rồi. Về Việt rồi. Ủa? Ba má của bác về lúc nào? 960. Năm 1960. Tại sao về mà không ở đây bác? Người Việt khi mà đi không giống như người ngoại quốc. Khi người Việt ở đây cứ đi xa mà tí này cứ muốn về quê hương để chết ở bên quê hương. Cho nên là về, cái thời bấy giờ về, mà thời giờ kinh tế nó sút kém cho nên họ mới về. Dạ. Rồi tại sao về Việt Nam? Và trước kia thì theo bố mẹ thôi, bố mẹ của em thì theo ông bà.
thì ông bà bảo đi đâu thì bố mẹ em đi đó. Chứ còn cũng không biết vì lý do gì. Vâng. Đang ở Numea. Đang ở Numea, tự nhiên đi về Việt Nam. Vâng. Tại sao lại quay trở lại Numea nữa? Và cái chuyện đấy thì cũng khó nói lắm. Bởi vì cuộc sống ở Việt Nam mình có thể là mình làm ăn cũng bình thường thôi. Nhưng mà khi mà ở bên này được cho trở về tất cả những người hồi hương về bên đây thì người ta lại kéo về bên đây. Hồi xưa nghe nói có những đợt 9 đợt tàu để chở người Việt về Việt Nam đó. Dạ. Sao bố mẹ hay anh cũng không đi về Việt Nam? Không, tại vì bố mẹ có biết, tại vì có ông ngoại, và là ông ngoại ông có nói đó, hồi xưa cha mẹ trước khi ở Việt Nam đi đó, ở Bắc đi, ở Hà Nội đi qua Numea, ông có nói là hết mà ông bảo là bán hết đồ đi về là đừng có đi về, là tức là khổ lắm, nói ngược lại để nói biết đó. Đó, còn mấy người ở Tân Đảo bên Caledoni đi về bây giờ họ trở lại đây làm ăn được đấy, mà trước này họ về khổ lắm. Nhưng mà có nghe ba mẹ kể lại lúc đó về Việt Nam mình mang được những cái gì về không? Chí, bố mẹ em cũng kể chuyện là về Việt Nam thì nói chung là mang được nhiều đồ như là xe đạp hay là những cái đồ dùng trong gia đình, mang đầy đủ hết. Đấy, cũng mang cả tiền nong về tiêu nữa, chứ không phải là không có. Nhưng mà sau đó thì một thời gian sau thì nhiều con nhiều cái, ông bà thì đẻ nhiều con nhiều cái quá, thì cũng tiêu pha trong gia đình, cũng có nhiều cái chi tiêu bớt đi. Thế cũng dần dần cũng hết vốn, thật mà nói. Trong khi nào khi bên này người ta cho trở về Numea này thì bố mẹ em lại trở về đây. Hiện giờ thì Việt Thảo đang đến một căn nhà của một người chân đăng, tức là người đã sống từ hồi đầu tiên qua đây làm mỏ cho tới bây giờ, có chồng, sanh con, rồi có cháu. Bà ta có tất cả là 10 đứa con, 5 trai, 5 gái, và có được 10 người phụ thêm nữa, đó là 5 chàng rể và 5 cô dâu, tổng cộng hơn 30 người. Và cứ mỗi một Chủ nhật buổi trưa đều có một bữa ăn đại gia đình sum họp do chính bà ta đứng ra nấu nướng. Con nghe nói rằng mỗi Chủ nhật bác nấu cơm. Vâng. Tại sao? Quen như vậy rồi, tại vì từ xưa đến giờ chúng tôi có thói quen, tại vì chúng tôi muốn là các cháu nó đoàn tụ với nhau. Như là chỉ ngày thường thì chúng nó phải đi làm mỗi người một nơi hết. Để các cháu nó khôn lớn thì chúng nó đi ở riêng, nó đã có nhà riêng. Thì chúng tôi muốn là trong tình gia đình từ trước đến giờ đến từ còn bé cho nên lớn để giữ như vậy. Thí dụ con nó thương mẹ, thương bà, nó muốn vô nấu sao không cho? Thì nó giúp một tí, nhưng nó giúp ăn uống xong thì các cháu nó dọn dẹp, hay là chẳng hạn nó sắp bàn để nó lên thì những cái gì đấy tôi dành cho tôi nấu, chứ còn các cháu nó nấu cũng được chứ. Tại sao dành nấu? Tại sao? Chiều con chắc vậy. Hay là tại vì mình nấu ăn ngon chê tụi nó nấu dở? Không, mỗi người thì có một cái gu riêng. Tôi quen cái gu của tôi rồi. Tôi mong nó ruồi nó về để bắt đầu ruồi nó vào. Đây là một đại gia đình hơn 30 người, còn một người con gái với cháu ngoại đang ở bên Tây. Và truyền thống không phải hàng năm mà là hàng tuần, cứ mỗi Chủ nhật. Từ lúc hai vợ chồng chưa có con cho đến khi có con cũng là mỗi trưa Chủ nhật. Rồi cho đến khi có cháu, tất cả tề tụ đông đủ về ăn trong một bữa ăn gia đình mà chính người mẹ đã nấu, đã chăm sóc cho các con của mình. Đây là người mẹ này nấu liên tục trong suốt mấy mươi năm qua, không cho con nấu, không cho cháu nấu, dành hết nấu một mình, vì nghĩ rằng không có đứa nào nấu giống cái gu của mình. Có thể nói đây là một cái truyền thống tốt đẹp mà ít có gia đình người Việt Nam nào ở trên thế giới có thể có được. Đây là một cái phong tục có thể nói rất hay mà tình cờ đã tìm được ở một nơi rất xa, đó là hòn đảo Nouvelle Calédonie, mà tiếng Mỹ gọi là New Caledonia, ở tại cái thành phố Numea này. Mặc dù Việt Thảo không phải là ở trong gia đình này, nhưng khi đến nơi nhìn một cái khung cảnh ấm cúng của một bữa ăn bình thường của một gia đình vào dịp cuối tuần, nó tạo được cho cái sự gần gũi. Việt Thảo cảm thấy rằng mình giống như là người của trong gia đình này vậy. Qua bữa ăn hôm nay thì Việt Thảo thấy được gì? Gia đình tôi có 2 vợ chồng và 3 đứa con. Có khi con tôi ăn cơm xong tới chiều về tôi ăn một mình. Tới cuối tuần tôi đi xa không được ăn chung với con cái. Có lẽ cái hay nhất
là sẽ tạo một bữa ăn. Nếu mỗi ngày không được thì 2 ngày không được thì 1 tuần. Hy vọng rằng qua cái bữa ăn đó, ít hay nhiều, vợ chồng, con cái có cái dịp gần gũi nhau hơn, ấm cúng. Đó là cái mơ ước nhỏ nhoi mà qua cái bữa ăn hôm nay Việt Thảo đã học từ bạn. Không dám. Cho dù chúng ta ở bất cứ phương trời nào, ở trên một dòng sông vắng hay là một hòn đảo xa xôi, tị nạn, bị lưu đày hay đi làm, người Việt Nam chúng ta với tính cần cù, kiên nhẫn, bằng mồ hôi, bằng máu và bằng cả nước mắt. Ông bà chúng ta, cho dù gian khổ cỡ nào, cũng vẫn giữ được cái phong tục tập quán của người Việt Nam, lưu truyền lại cho con cháu của mình, để họ hãnh diện về ông bà, về tổ tiên, về cội nguồn. Và họ tự hào mình là người Việt Nam ở trên xứ người. Càng làm nhiều tài liệu về người Việt Nam ở trên toàn thế giới, Việt Thảo có cảm giác rằng càng ngày người Việt Nam mình càng gần gũi nhau hơn, hiểu biết nhau hơn, dù ở một phương trời cách biệt nào đó. Xin được tạm ngưng nơi đây và hẹn gặp lại quý vị trong những phần tài liệu kế tiếp. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. Anh là tia nắng lúc ngày chiều qua, em đùa trong nắng không mang ưu phiền. Không cần chỉ có anh trong ân tình, khi còn bao nhiêu lời yêu xin gửi trao. Xin đừng yêu nhé cho ngày xanh, luôn còn trong sáng con tim dài khờ. Anh không là chỉ vợ